Welcome back to my channel. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Trong video hôm nay chúng ta sẽ nói về top những cái loại vũ khí tốt mà các bạn có thể chơi thoải mái cho dù là thiếu rất là nhiều cái ghép nhé. Và chắc chắn rồi, những khẩu nào mà mình không nói trong video này thì nó sẽ là không tốt, và mọi người nếu quá thắc mắc thì có thể đưa ra những cái luận điểm của các bạn để nêu lên cho mình thấy rằng là nó thực sự không như mình nghĩ nhá. Đầu tiên về dòng cung kích, nó là một dạng vũ khí gây ra lượng sát thương vô cùng là ổn định. Ở đây với dòng này mình có một sự lựa chọn, đó chính là khẩu rắn lục. Với băng đạn 40 viên thì khẩu này thoải mái để cho các bạn chơi, cũng như là có những cái pha giao tranh tùy kèo mất nhiều thời gian. Và hơn hết thì sát thương khẩu này cũng không phải là tệ, bởi vì nó là một khẩu huyền thoại đúng không? Thời gian nạp đạn 6.5 giây mình đánh giá là không phải cái gì đó quá là lâu cả. Các bạn chỉ cần bình tĩnh chơi giữ vị trí, đợi thời gian đạn nó nạp rồi chúng ta lại chiến tiếp thôi. Khẩu này mình thích cho dù là nếu các bạn quá là đen đủi mà không có bất kỳ một cái ghép nào ấy, thì bởi vì nó bắn theo từng viên một này, và nó không có độ tỏa, và sát thương của một cái đầu đạn tên lửa của nó cũng lớn ấy. Ngày trước thì mình chắc chắn là mình có đánh giá là khẩu này nó không phải cái gì đó quá là ghê, nhưng mà so về dòng cung kích ấy, thì nó cũng tốt hơn cái khẩu carbine đúng không? Nếu mà so về những cái loại vũ khí đại trà thì nó cũng không phải cái gì đó quá là ghê, tại vì sát thương nó đều ổn định. Lâu lâu thì có một cái đầu đạn tên lửa nó bắn đúng không? Nhưng mà xét trên tổng thể về một cái phân khúc là không hề có cây ghép gì ấy, thì mình thấy là nó xứng đáng để được lọt vào video này. Tiếp theo mình muốn bổ sung khẩu thần công vào video này của mình. Theo như đúng miêu tả là khẩu này bắn càng lâu sát thương càng cao. Trong thực tế mình trải nghiệm khẩu này cho dù là không có cái ghép nó bắn cũng rất là ổn định và rất là tốt. Ở tầm gần cũng như là tầm trung, tầm xa thì nó sẽ có cái hiện tượng viên đạn bị lệch nếu như là đối phương di chuyển quá là nhanh. Tuy nhiên không vì lẽ đó mà khẩu này không được đánh giá cao. Khi khẩu này bị quá nóng thì nó sẽ cần 5 giây để nạp đạn. 5 giây thì không phải là thời gian quá là dài. Tuy nhiên nếu các bạn biết kỹ thuật bắn giữ cho khẩu này không bị nóng ấy, thì chắc chắn rồi các bạn sẽ không cần đến 5 giây để nạp đạn khẩu này đâu. Sát thương cao, ổn định. Việc gây sát thương liên tục khiến nó đối đầu với mod rất là tốt và hiệu quả. Nhưng hãy lưu ý khẩu này không phù hợp để sốc sát thương nhanh. Nó phù hợp lối chơi từ từ bình tĩnh, chọn vị trí và tấn công từng đối phương một. Nếu như bạn có thể sử dụng được khẩu này theo như lời mình nói thì đảm bảo hiệu quả của nó sẽ rất là cao, cho dù cái ghép có thiểu thốn đi chăng nữa. Ứng cử viên tiếp theo của chúng ta đó chính là súng nhiễu. Cái khẩu súng nhiễu này từ lúc nó ra mắt đến bây giờ có duy nhất một điều mình chê là cái tốc độ bay của nó chậm này, khiến cái việc các bạn dễ bị KS. Nhưng mà cái khẩu súng nhiễu này phải thực sự nhìn nhận là nó quá là khó chịu. Đặc biệt là cái khẩu này mà các bạn lôi vào 2v2 ấy, khó chịu vô cùng các bạn ạ. Lôi vào 2v2 khẩu này khó chịu lắm. Tuy nhiên để chơi tốt khẩu này các bạn cần có những cái robot linh hoạt, cơ động hoặc là khống chế nhiều ấy, để giúp các bạn có những cái pha cấu rồi rút lui ấy. Chứ khẩu này nó không thuộc kiểu gọi là đánh dồn dập. Khẩu này mà các bạn chơi được theo kiểu gọi là cấu liên tục ấy thì nó khó chịu và sát thương nó to. Với cái kiểu nó gây sát thương là gây sát thương lan, giống như kiểu cái tia điện nó dính vào các bạn ấy, kiểu một quả cầu nó bay này, xong rồi đến gần đối phương ấy thì nó sẽ tạo ra một tia năng lượng, nó dính vào đối phương và rút HP. Thì khẩu này nó sẽ vừa gây được sát thương ra phía trước mặt cũng như là ra phía sau lưng nếu mà các bạn bắn được theo kiểu mạn sườn hoặc trên đầu. Còn một số bạn bảo mình là bắn khẩu này xuống chân gây sát thương to hơn, thì mình thực sự là mình không nghĩ là nó sẽ dễ hơn việc các bạn bắn ra mạn sườn để nó gây sát thương ra sau lưng đúng không? Tốc độ nạp đạn của khẩu này thì chỉ có 5.5 giây thôi, nó ít hơn cái khẩu rắn lục kia là 1 giây. Thì đó cũng là một cái điều rất là tuyệt vời mà mọi người có thể yêu ái cái khẩu này hơn khẩu rắn lục. Tầm bắn thì cũng rất là xa, đến tận là 91 m, nó không phải cái gì đó nó gần cả, nó đủ để giúp các bạn có thể chơi và kiểm soát ở những cái bản đồ rộng. Vừa nãy mình còn nói cái cơ chế gây sát thương đúng không? Thì đó chính là cái bán kính mặc định của khẩu này đã là 7 m rồi. Một cái khẩu vũ khí mà có cái bán kính sát thương tầm 7 m rồi thì còn gì ấn tượng hơn đúng không? Hơn nữa khẩu này còn có xuyên khiên, 10% xuyên khiên các bạn ạ, quá là tuyệt vời. Về cơ bản chúng ta có thể thấy súng nhiễu đã mở bán và nó đang dần dần thay thế rất nhiều loại vũ khí khác bởi cái sự khó chịu của nó này, nạp đạn nhanh này, cơ chế gây sát thương độc đáo này, và cái lượng sát thương gây ra rất là lớn. Nên mình tin tưởng rằng súng nhiễu sẽ dần dần trở thành loại vũ khí quốc dân giúp các bạn có những cái trận đấu dễ dàng. Tiếp đến mình nghĩ là chắc là top đầu đây. Top đầu của chúng ta đó chính là tia trọng lực. Và không cái gì khác ngoài tia trọng lực. Một cái loại vũ khí mà mình có thể khẳng định với các bạn một câu chắc nịch ấy. Không có cái ghép này. Bây giờ thêm quả là không có phi công đi, bắn vẫn ngon. Vẫn ngon các bạn ạ. Sát thương nổ to này,
khó chịu này, nó rất là ngon các bạn. Mình chơi thử rất là nhiều rồi và mình thực sự cảm thấy là tia trọng lực đang là một cái loại vũ khí mà cho dù là vứt luôn cả phi công đi, cái ghép thì chưa thèm nói nhưng mà vứt luôn phi công đi bắn nó vẫn rất là ngon. Tầm bắn của nó lên đến là 100m thì cái việc nó kiểm soát bản đồ rất là tốt. Hơn hết là khẩu này ấy, các bạn hoàn toàn có thể chơi cận chiến được. Ví dụ như kiểu là súng nhiễu nhá, thì mình nói rồi là các bạn phải chơi theo kiểu cấu rỉa đúng không? Nhưng mà với tia trọng lực các bạn hoàn toàn có thể lắp cho surge rồi các bạn chơi cận chiến. Ngon hết, thoải mái luôn á. Mình thấy là cái tia trọng lực này là một cái loại vũ khí nó rất là đặc biệt. Nó cận chiến cũng hay mà nó chơi tầm xa cũng hay. Kiểm soát bản đồ rất là tốt. Thời gian co sập là 3 giây. 3 giây là đủ thời gian để các bạn có thể gây lượng sát thương lớn và liên tục. Nếu như đó không phải là một con gì đó nó quá là cơ động thì mình thấy là tia trọng lực gần như là bá chủ trong cái vấn đề là không cái ghép không phi công nhé. Tiếp theo mình muốn nói về vũ khí cận chiến. Mình nhấn mạnh là về dòng cận chiến này mà không có cái ghép ấy thực sự nó rất là chán. Thực sự rất là chán các bạn ạ. Tuy nhiên mình muốn nói vào đây bởi vì mình biết là các bạn sẽ kêu rất là nhiều. Các bạn sẽ kêu, các bạn bảo ủa tại sao nọ kia đúng không? Thì mình muốn nói nhá, mình muốn nói là chắc chắn các bạn sẽ bảo là một là súng lửa đúng không? Hai là súng ngược. Còn mình muốn nói thêm một cái ứng cử viên đề cử của bản thân mình nữa là vòng cung. Thì đó là những thứ mà mình cảm thấy khá là tốt, khá là ổn cho dù mà không có cái ghép. Nhấn mạnh là trên tổng thể mà không có cái ghép ấy, thì dòng cận chiến mình thấy vẫn rất là chán. Thì mình muốn nói là vòng cung này, súng ngược này và súng lửa Ember Gun ấy là những thứ mình cảm thấy khấm khá ở cái dòng cận chiến này nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về dòng bắn tỉa. Với cái dòng bắn tỉa này thì chúng ta sẽ có hai ứng cử viên. Một đó chính là khẩu súng lượng tử Quantum Gun. Khẩu này thì cái tốc độ nạp đạn của nó cũng là tầm 6.5 giây, khá là nhanh. Và hơn hết tầm bắn của nó lên đến là 200 các bạn nha. Tầm bắn lên đến 200 thì cái việc nó kiểm soát bản đồ thì cực kỳ là ngon luôn. Khẩu này nếu mà so về phải cận chiến ý, thì nó cũng khá là ok. Tại vì cái khẩu Quantum Gun này, khẩu lượng tử này nó có một cái đặc tính là bắn tầm xa hoặc là tầm gần ấy, sát thương đều không bị thay đổi. Và nó còn có hiệu ứng lửa băng, vừa tăng sát thương và vừa làm chậm, rất hiệu quả và khó chịu. Ngoài ra thì nó cũng có cái cơ hội gấp đôi sát thương lên đến 30% giúp các bạn có những pha bắn mà sát thương nổ rất là to, rất là thú vị mọi người ơi. Và hơn hết là bây giờ thời điểm hiện tại ấy, với một cái khẩu bắn tỉa cấy liên tục này thì nó lại là một thứ rất là tuyệt vời để chống lại mod. Tiếp theo mình nói đến ứng cử viên của chúng ta, đó chính là khẩu bắn tỉa em. Với cái thời gian nạp mặc định của nó là 5.3 giây, cũng rất là ngắn, không phải cái gì đó quá là dài cả. Cái tầm bắn của nó lên đến là tận 165m, rất là xa, tầm tối ưu là hơn 75m. Nói chung là khẩu này bắn tầm 100m là quá là ngon rồi các bạn ạ. Khẩu này nó cũng có cơ hội gấp đôi sát thương là 55%. Bây giờ thì mod sức mạnh nó giảm đi chút xíu rồi thì mình thấy là cái việc một khẩu bắn tỉa em ấy nó đã không còn quá là yếu đuối khi mà cái hồi đầu mod ra mắt rồi, bắn rất là ngon, thời gian nạp đạn nhanh, giúp các bạn có những cái pha bắn xuất thần. Tiếp theo về dòng điều khiển thì mình có hai ứng cử viên. Đầu tiên đó chính là bệ pháo. Bệ pháo của chúng ta từ ngày bị giảm sức mạnh bán kính nổ thì mình chơi theo phong cách là bắn trực diện. Nhưng mà không phải vì cái lẽ đó mà mình hoàn toàn không chơi theo cái lối là bắn phạm vi nổ nữa. Cái lối chơi bắn theo phạm vi nổ vẫn giúp mình kết liễu những cái đối phương HP thấp mà người ta đang cố gắng trốn tránh, thì mình bắn vẫn rất là ok, hiệu quả. Thời gian nạp đạn là 6.6 giây, không hề nhiều đúng không? Nó cũng khá là ngắn thôi. Như mình đã nói là bắn khóa trong tầm, sát thương vẫn to và vẫn rất là ok, giúp mình kiểm soát bản đồ tốt và có những cái pha giao tranh gây được lượng sát thương vô cùng là lớn nhé. Tiếp theo mình muốn nói đến đó chính là pháo xoáy. Khẩu này cái thời gian nạp đạn của nó lên đến tận 9 giây liền, thực sự quá là lâu. Nhưng mà xét cho cùng thì mình thấy khẩu này nó hiệu quả bởi vì nó bắn dội từ trên đỉnh đầu xuống, lượng sát thương cao, và trên đỉnh đầu thì các thứ mod bây giờ nó cũng yếu rồi mà, mình bắn thấy rất là ngon. Hơn hết nó còn có cái cơ hội gấp đôi sát thương 30% nữa. Nhiều pha sấy mà không nghĩ là ăn được mà lại ăn được, và nhiều pha mình bị sấy mà mình không nghĩ là mình hẹo mà thì quá là mình hẹo. Nó cũng có cái bán kính sát thương nổ là 3m nữa, khiến cho đôi khi các bạn có tầm 2 hoặc 3 điểm khi mà đối phương đi chụm lại gần nhau ấy. Nói gì thì nói thì mình vẫn thấy là một khẩu pháo xoáy mà chơi nó sẽ có phần thiệt hơn là bệ pháo nếu mà các bạn không có cái game giảm thời gian hồi chiêu nhé. Nó kiểm soát bản đồ đôi khi là không được tốt lắm đâu, nhưng mà xét cho cùng ấy thì nó vẫn ok và xứng đáng để mình liệt kê vào cái video này. Tiếp đến là về phần vũ khí tỏa. Về phần vũ khí tỏa này thì mình đều đánh giá tốt tất cả những cái khẩu ở thời điểm hiện tại. Đầu tiên là cối lựu đạn Nerf Launcher của chúng ta. Cái tốc độ nạp đạn chỉ có 5.5 giây thôi, sát thương thì rất là lớn, mọi người đều phải ghi nhận với mình là sát thương khẩu này rất là lớn. Bán kính sát thương nó là 5m, tuy không bằng súng nhiễu nhưng mà 5m thì cũng rất là ghê các bạn ạ. Các bạn kiểu hoàn toàn có thể chơi theo kiểu là bắn trực diện ấy, hoặc những lúc mà bí bách quá thì cũng có thể bắn nổ với tầm 5m thì nó cũng không phải cái gì đó nó quá là yếu đuối đâu, nhưng mà mọi người phải cẩn thận cây góc một chút
thì khẩu này sẽ thực sự phát huy sức mạnh cho dù là các bạn không hề có cái ghép gì nhé. Và tiếp theo cũng là ứng cử viên mà mới bán của chúng ta đây, cũng 19-1-10 đấy. Hình như mình chưa làm video so sánh thì phải. Đó chính là pháo băng. Pháo băng cũng là một thứ rất là khó chịu. Sát thương tuy rằng không bằng cái cối lựu đạn nhưng mà về cơ bản là dòng tỏa sát thương đều rất là to. Khẩu này thêm cái hiệu ứng làm chậm nữa giúp cho các bạn có tỷ lệ bắn trúng cao hơn cối lựu đạn, và từ cái tỷ lệ bắn trúng cao hơn thì các bạn sẽ gây ra được nhiều sát thương hơn. Bán kính sát thương khẩu này cũng tầm 5m, nó cũng giúp cho các bạn những cái pha mà nổ phạm vi kết liễu đối phương khi đang đứng sau vật cản. Tiếp theo mình nói đến đó chính là súng keo. Thời gian nạp của súng keo là 6 giây, nó nhiều hơn hai khẩu kia. Súng keo thì nó có một cái đặc điểm là dính này và nổ phạm vi. Cái phạm vi bán kính của súng keo lên đến tận 9m liền, và thực sự là 9m đó nó sẽ làm được rất là nhiều điều. Các bạn hoàn toàn có thể bắn đợi nó dính vào tường rồi nó nổ cũng được. Và đối phương mà không chú ý ấy, là nổ banh xác ngay, hoặc có thể bắn vào những con bot rồi nó đi qua đối phương ấy, cũng nổ rất là ngon luôn. Cái khẩu súng keo này mà bắn như kiểu là nhóm vài ba con nó đang đi gần nhau ấy, nó nổ đôn đốp ấy, thích lắm các bạn ạ. Cái kiểu tỷ lệ nó nổ nó sẽ cao hơn ấy. Ý là ví dụ mà chơi cối lựu đạn hoặc pháo băng, các bạn bắn đôi khi nó sẽ bị lệch ra đúng không? Tại vì cái phạm vi nổ nó nhỏ mà. Còn khẩu này phạm vi nổ tận 9m liền mà mấy con cứ đi díu gần nhau bắn nó dính lại thành một đám tròn tròn nó bay sấy thì quá là tuyệt vời. Rồi thì trên đây là những cái loại vũ khí mà mình đánh giá là rất là tốt cho dù là các bạn không hề có cái ghép nào cả. Video này của mình đến đây thôi, hy vọng là đã giúp ích được cho các bạn trong cái quá trình chơi hoặc là lựa chọn đội hình. Nếu như các bạn đang thiếu quá là nhiều cái ghép hoặc thậm chí là không có cái ghép nào cả, thì mình làm video này chỉ muốn cho các bạn biết là đó là những cái loại vũ khí trong quá trình mình chơi mình trải nghiệm và nó thực sự là tốt cho dù là các bạn không hề có bất kỳ một cái ghép nào cả. Và cuối cùng, nếu thấy video hay đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.